Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Châu Lão Lục, 1 tuần trước giết mẹ và sống với xác của mẹ mình trong 3 ngày cho đến khi bị bắt. Sau đó được chẩn đoán là bệnh tâm thần phân liệt, chuyển đến bệnh viện của chúng tôi giám sát. Giết mẹ. Tôi rất muốn biết, chính xác thì anh đã nói gì trong phiên tòa? Có thể khiến anh nhận được đánh giá như vậy. Cô có thể nghe một chút. Tôi muốn hỏi anh một câu. Anh nói xem, anh có bao giờ cảm thấy người bên cạnh mình đã sớm không phải là người đó rồi? Nghĩa là sao? Anh có bao giờ cảm thấy khi anh thức dậy vào một ngày nào đó, thế giới trông hơi khác so với hôm qua, nhưng anh không thể nói điều gì đã thay đổi? Tôi không hiểu anh đang nói gì. Chúng ta đưa ra một ví dụ. Anh có vợ chưa? Giả sử anh có. Một ngày nào đó khi anh thức dậy, nhìn thấy khuôn mặt người vợ đang ngủ, anh có thể bỗng nhiên cảm thấy bối rối không? Cảm giác như cô ấy đã được thay thế bằng thứ gì đó rồi. Làm sao có thể? Cô ấy chính là cô ấy. Cùng nhau sống với nhau nhiều năm như vậy. Làm sao có thể bị cái gì thay thế? Ý anh là cô ấy có hành xấu gì bất thường? Không, giả sử cô ta cư xử như trước. Hành xấu, tính cách, ngay cả nốt ruồi bí mật nhất trên cơ thể cũng giống nhau. Vậy ý anh là sao? Nếu tôi nói vợ anh đã chết 10 năm trước rồi, anh còn cảm thấy người phụ nữ nằm bên cạnh là cô ta chứ? Tất nhiên là không. Hơn nữa những người bên cạnh tôi đều là kẻ ngốc sao? Một người chết sống lại, họ sẽ không biết sao? Anh vẫn không hiểu. Nếu mọi người xung quanh anh nghĩ rằng điều này là đúng, cho dù là anh nhớ rõ những người đã tham dự đám tang của cô ta cũng đồng ý rằng anh có vấn đề, vợ anh vẫn còn sống chứ? Tôi biết rồi, nhưng tôi có thể nói với anh rằng đây là một thế giới duy vật. Nếu chuyện đó xảy ra, chắc tôi điên rồi. Sau cuộc trò chuyện này, anh bị tuyên bố người chính mình giết không phải là mẹ anh Trương Tố Phân. Đó là một con ma. Anh còn nói mẹ anh 10 năm trước bị tai nạn xe hơi cùng với cha anh. Anh đồng thời tuyên bố 2 tuần trước một con ma đã thay thế mẹ chuyển đến nhà anh. Đó là lý do anh giết người. Tôi chưa bao giờ nói đó là ma. Tôi chỉ nói rằng thứ thay thế mẹ tôi không phải là con người. Mẹ anh chưa bao giờ có liên quan đến cái chết trên hộ khẩu. Và những người hàng xóm trong khu phố của anh đều làm chứng mẹ con anh đã sống ở khu Ánh Dương 18 năm nay. Đó là nhà của anh. Liệu có khả năng anh kể chuyện trong phiên tòa ảnh hưởng đến trạng thái tinh thần của anh, khiến anh cho rằng câu chuyện tương tự cũng xảy ra với anh? Tôi chỉ tin vào trí nhớ của mình. Hesi, tôi đã thêm cho anh một viên thuốc khác. Nhớ uống đúng giờ dưới sự giám sát của y tá. Và tôi muốn biết một điều. Anh nói Trương Tố Phân đã chuyển đến nhà anh 2 tuần trước. Vậy tại sao phải 1 tuần nữa anh mới làm vậy? Bởi vì tôi nhớ bà ấy. Cho nên cho dù là giả, tôi cũng muốn ở bên bà ấy 1 tuần. Đợi đã. Bệnh tâm thần phân liệt thường đi kèm với các triệu chứng như ảo giác thính giác. Tôi rất muốn biết trong mắt anh, tôi trông như thế nào? Rất đẹp, mắt đẹp. Mặt rất trắng, giống như hồ yêu trong Tây Du Ký. Cảm ơn vì đã nói vậy. Khi ra ngoài nhớ đóng cửa lại. Bác sĩ Đường, mấy ngày nay Châu Lão Lục có rời khỏi bệnh viện không? Tất nhiên là không. Anh ấy có hoàn cảnh đặc biệt, luôn bị giám sát chặt chẽ. Ngoài ra, có rất nhiều nhân viên bảo vệ ở đây. Làm sao có thể lén chạy ra ngoài? Thi thể của mẹ anh ấy đã biến mất. Camera giám sát cho thấy anh ta tự đi ra ngoài. Cái thứ thay thế mẹ của Nhiên là ma. Mang khuôn mặt của người khác, quỷ họa bì. Không chỉ là bà ta, bệnh viện sắp xếp bác sĩ cũng tuyệt đối không phải người bình thường. Trong bảng nhân viên của bệnh viện không có người bác sĩ tên Đường Cẩm này, nhưng tất cả các y tá trong bệnh viện, bác sĩ, bệnh nhân đều biết Đường Cẩm. Cứ như thể cô ấy đã làm việc ở đây nhiều năm vậy. Mục đích của Đường Khanh là nói suông. Cô ấy muốn biết tại sao nhận thức của tôi không thay đổi như những người hàng xóm. Thực ra tôi đã bị lừa 1 tuần rồi. Tuần đó, tôi không nhớ mẹ tôi đã mất 10 năm trước. Cảm thấy mọi thứ đều bình thường như mọi người.
Nếu không có vé này, có lẽ tôi sẽ không bao giờ tỉnh lại nữa. Cuộc trò chuyện trong phòng vẫn tiếp tục. Châu Lão Lục không còn muốn nghe nữa, quay người rời đi muốn quay về phòng bệnh. Trước mặt hắn, đó là một vấn đề khác phức tạp hơn. Quỷ Họa Bì đã rời khỏi Rất phòng có thể được sẽ xác. đến bệnh viện. Mục đích của Đường Cẩm chưa biết, nhưng 89 phần có liên quan đến con ma đó. Chuyện xảy ra quá đột ngột, tôi không thể chạy trốn bây giờ. Nhưng vẫn còn một con đường để đi. Vé tàu hơi nóng từ 0 giờ hôm nay. Bây giờ đã nóng đến mức bỏng tay rồi. Ngày xuất phát trên vé là hôm nay. Trên vé tàu không ghi rõ bến tàu nào, nhưng linh cảm của tôi là nơi xuất phát có thể là ở đây. Anh là bệnh nhân, trong bệnh viện không được chạy loạn, anh không biết sao? Anh đi đâu vội thế? Đến nhà ăn cơm. Vừa lúc tôi cũng muốn đi, anh đi theo tôi đi. Đừng đâm vào người khác nữa. Chị ơi, chị đi trước đi, em nhớ còn có thuốc chưa uống, ăn xong uống cũng vậy. Chị ơi, thuốc của em không giống nhau, phải uống trước bữa ăn. Mẹ ơi, tốc độ chạy của Quỷ Họa Bì căn bản không giống khả năng của người bình thường. Quỷ Họa Bì đến nhanh như vậy sao? Nhưng tôi không có lối thoát. Đúng là sông nè. Hắn vào sông Ngọc. Tôi cảm nhận được hơi thở của Ngọc. Một khi Ngọc của Châu Lão Lục mở ra, chúng ta không thấy ai ngoài hắn. Khi anh ta quay về, vẫn sẽ ở lại đây. Châu Lão Lục, chúng tôi tìm anh lâu như vậy. Tốt nhất đừng chết trong đó. Anh tỉnh rồi. Vé vẫn còn. Nhưng đây không phải là nơi tôi vừa Dòng từ. sông vừa bước vào. Đây là đâu? Lại là người mới. Nơi đây là Ngọc. Nói một cách đơn giản, đó là một thế giới gương. Chuyện gì cũng có thể xảy ra ở đây. Thời gian ở đây hỗn loạn. Có thể là một phép chiếu thực tế, cũng có thể là một không gian hư cấu. Điều kiện tiên quyết để vào được đây là nhận được tấm vé cũ đó. Một khi vào được đây thì nhất định sẽ quay lại. Nếu không sẽ phải gánh chịu hậu của khủng khiếp. Không ai biết có bao nhiêu ngọc. Nhưng điều đó sẽ không thay đổi. Ngọc nào cũng nguy hiểm. Chỉ khi tìm ra quy luật, hoàn thành nhiệm vụ để trở lại thế giới thực. Họ mới là học sinh ở đây. Bây giờ hẳn là thời gian chạy tập thể dục buổi sáng. Đây là trường trung học. Chắc là thế. Đây có vẻ là một cơ sở giáo dục tư nhân, giáo dục học tập. Giáo dục chăm chỉ học lại trung học. Toàn thời gian đóng cửa trường đào tạo tư nhân. Trường học nhiều năm, đào tạo lên đến hơn 3.000 sinh viên. Tỷ lệ học lại đại học 99%. Trường có khu vực giảng dạy, khu vực thể thao, thiết bị giảng dạy, thời gian, giảng viên rất nhiều. Nhận được sự tin tưởng của học sinh và phụ huynh. Trường chỉ tính học lại trên 2 năm. Có thể là sinh viên thi lại vào đại học, học sinh phải trưởng thành. Trường học ở đây cũng không hiếm thấy ở thế giới bên ngoài. Một số trên tin tức. Chỉ là không biết tại sao phải đặc biệt chú ý một chút. Chỉ thu nhận học sinh trưởng thành. Nhiệm vụ của chúng ta là gì? Trên đó có chữ. Nhiệm vụ sinh tồn. Ngày trực nhật. Đây hẳn là danh sách Ngọc lần này. Đó là 7 người trong lớp học. Châu Lão Lục,
Sao anh lại ở đây? Ông biết tôi. Hắn là tên tâm thần trên tivi. Thằng điên này đã giết mẹ nó. Các người không biết sao? Hóa ra là anh à. Tôi không giết mẹ tôi, là ma. Anh thực sự bị bệnh. Mọi người không nghe thấy à? Anh ta có vấn đề về tâm thần. Tùng Minh Vĩ nhìn mọi người, thấy mọi người không phản ứng dữ dội như anh ta. Bỗng nhiên sắc mặt thay đổi. Tôi biết rồi, tất cả các người đều là một bọn, cố tình gài bẫy để hại tôi phải không? Các người muốn gì? Tiền. Tôi có thể cho bất cứ thứ gì, là ai chỉ thị mấy người? Trước đây anh ta thế nào không liên quan gì đến nơi này, cũng không liên quan gì đến chúng tôi. Nhiệm vụ sẽ bắt đầu ngay lập tức. Mục tiêu duy nhất của chúng ta là cùng nhau tìm ra quy luật để sống sót, không muốn hợp tác cùng thì đừng nói. Cuộc chạy sắp kết thúc rồi, chúng ta có nên dọn dẹp không? Phương Giai nói đúng. Hướng dẫn nhiệm vụ dường như cũng ám chỉ chúng ta cố gắng đưa mình vào vai trò của học sinh. Chúng ta chỉ có 5 phút. Mặt trời từ từ mọc lên từ bầu trời. 7 người nắm bắt thời gian, miễn cưỡng dọn dẹp xong việc vệ sinh trong lớp học và thay đồng phục học sinh. Phong cảnh miền Bắc, ngàn dặm đóng băng, vạn dặm tuyết bay, nhìn vào bên trong và bên ngoài bức tường, trên và dưới sông lớn. Đốn thất thao thao, sơn vũ ngân xà, nguyên chỉ lạp tượng, muốn so sánh với trời cao. Tùng Minh Vĩ, cậu vừa làm gì vậy? Tôi đang học sách. Đúng không? Cậu đang đọc sách hay đang ngủ? Trong lòng mình tự mình biết. Một số người không tự học. Đừng trì hoãn người khác học. Nếu mọi người đều giống cậu, liệu còn thi lại đại học được nữa không? Tự đứng đằng sau đi. Trung tan học không reo, đừng quay lại chỗ ngồi. Cũng may, đứng phạt mà thôi. Tôi từng bị phạt khi còn đi học. Không có gì cả. Có vẻ như hình phạt của Tùng Minh Vĩ tuyệt đối không thể đơn giản như vậy. Bây giờ là 6:20, còn 30 phút nữa là tan học. Mẹ ơi, cái gì vậy? Ai đó cũng được, giúp tôi với. Không, không. Tôi quả nhiên không nghe nhầm. Vừa rồi mơ hồ có thể nghe thấy một số âm thanh. Xem ra Tùng Minh Vĩ gặp chuyện không may rồi. Cô ấy lỡ ăn đồ hỏng vào buổi sáng. Nhanh chóng dọn dẹp bãi nôn của cô ta đi, để giáo viên nhìn thấy. Sẽ lại nói đó. Anh ta rốt cuộc chết như thế nào? Nhưng dấu tay này hẳn là từ trên tường nhô ra. Cứ như vậy bị bóp nghẹt đến chết. Đến giờ vào học rồi. Thảo luận lại về cái chết của Tùng Minh Vĩ không còn ý nghĩa nữa. Bây giờ chúng ta chỉ có thể cố gắng cẩn thận nhất có thể. Đừng phá luật.
Mấy tiết học buổi sáng, một học sinh phân tâm và bị đuổi ra ngoài lớp học, bị quỷ ăn thịt, còn có một người ngủ gật bị phần bắn vỡ đầu. Ngọc lần này có liên quan đến quy tắc. Chân của anh bị thương, ảnh hưởng sẽ không quá lớn, miễn là không xáo phạm điều cấm kỵ, chúng ta sẽ có thể sống sót đến ngày thứ 3. Trải qua 2 lần Ngọc, trực giác nói với tôi, lần này sẽ không đơn giản như vậy. Sau khi ăn xong, còn 2 tiếng nữa là đến giờ học buổi chiều. Mọi người quyết định về ký túc xá xem trước. Trong trường chỉ có một tòa nhà ký túc xá, nam sinh ở 2 tầng dưới, các cô gái ở trên đó. Sau khi tìm được phòng, 6 người tập trung dưới lầu. Châu Lão Lục, Đô Thính Phong và Lão Cung được chia vào một ký túc xá. Giường còn lại chính là Tùng Minh Vĩ đã chết kia. Phương Giai và Ngô Ngạn ở cùng một phòng, Đinh Hương thì một mình, cùng với 3 cô gái lạ khác. Sau khi trao đổi tin nhắn, mấy người hẹn nhau tập trung nửa giờ trước giờ học. Là ai? Là tôi, Đinh Hương, mau mở cửa. Sao thế? Bạn cùng phòng của tôi đã về rồi. Họ đều không phải người. Cô ấy ở cùng phòng với cô. Cô vừa thấy gì? Là bạn cùng phòng của Đinh Hương, không biết là cái gì. Không có mặt, cô ta cứ đi theo Đinh Hương, nhìn trộm sau cánh cửa ký túc xá phía trước. Ký túc xá nào? Ngay trên đầu, cái cửa mà không có cửa sổ. Không có cửa sổ, chỉ có một khả năng, đó là phòng của quản lý. Cho dù ở trường học nào, phòng ký túc xá khác nhau không thể đổi chéo. Cô ta đi tố cáo rồi. Tôi cảnh cáo mấy người, nếu còn không mở cửa, tất cả mọi người sẽ bị trừ điểm. Sao vậy giáo viên? Giáo viên, giữa trưa rồi, có chuyện gì sao? Cô ta chắc chắn ở đây. Chính mắt tôi nhìn thấy cô ta vào phòng này. Giáo viên, chúng ta tìm xem, chắc chắn cô ta trốn ở đâu đó. Tủ này, trước đây có để ở đây không? Giáo viên, đây không phải là do chúng em di chuyển. Chúng em mới chuyển vào đây mà, cô quên rồi sao? Tại sao không tìm thấy Đinh Hương? Rốt cuộc cô ta trốn đâu rồi? Giáo viên, ở đó, cô ta chắc chắn ở đó. Vừa nãy sao rồi? Giáo viên cầm lấy một chiếc bút từ tủ. Tôi đã kiểm tra qua cái tủ đó. Bên trong là một số tài liệu học tập. Cô ta chỉ cầm cây bút đó để làm gì? Lão Lục, sao cậu biết chúng ta mới chuyển vào? Thế giới Ngọc không thể dùng lý lẽ bình thường để giải thích. Cho dù chúng ta mới chuyển vào có một ngày, nhưng cũng không có nghĩa là chúng ta mới chuyển vào ký túc xá. Thẻ phòng ở cửa mới thay mới, còn chưa bóc siêu. Trước khi tôi vào phòng, cạo cái chữ ở thẻ treo đó. Bên dưới hiện lên tên của một cô gái. Chỗ này trước đây chắc là phòng ký túc xá nữ. Phòng ngủ của tôi cũng có đồ của nam sinh. Tầng nam nữ chắc là mới thay đổi. Tôi cho rằng sự thay đổi của tầng ký túc xá chắc chắn có nguyên nhân ẩn ở đằng sau đó. Tôi thấy chuyện này với nhiệm vụ của Ngọc không có liên hệ gì cả. Hoặc là ký túc xá nữ ở tầng 1 sẽ không có tính riêng tư nữa. Bây giờ manh mối thực sự quá ít. Thứ tôi hứng thú là cây bút mà người quản lý cầm đi mất. Đinh Hương, đợi tí nữa cậu ra ngoài từ cửa sổ, đừng gây ra tiếng động. Sau khi ra ngoài lại quay về ký túc xá của cậu. Nhớ rằng nhất định phải gây ra động tĩnh gì đấy, để cho quản lý tưởng rằng cậu từ bên ngoài tiến vào. Được. Sắc trời u tối, trong không khí có cảm giác lành lạnh. Mọi người tập trung ở sân thể dục. Ngô Nhạn cầm tay Đinh Hương, vô cùng khẩn trương. Bạn cùng phòng của cô ấy và Phương Giai buổi trưa không có về ký túc xá. Sau khi nghe chuyện xảy ra, rất sợ họ không phải là người. Cậu sợ cái gì? Cho dù họ là ma, cũng phải tuân thủ quy tắc như chúng ta.
Cậu không có nhìn thấy bạn cùng phòng của Đinh bị người quản lý dọa sợ như thế nào. Khi cậu quay về còn cần phải ở với họ một lúc. Có thấy bất thường gì không? Không có, tôi bây giờ không còn sợ gì nữa. Bạn cùng phòng không có mặt mũi ngoài hành sáo có hơi cổ quái. Còn lại đều giống học sinh bình thường, không có gì khác biệt. Nhưng mà tôi có cảm giác họ đang nhìn lén tôi. Buổi chiều, sợ sẽ có thay đổi. Tôi vừa nhìn thấy bạn nam ngồi bên phải tôi, mặt của cậu ta cũng mất rồi. Khi mọi người bước vào lớp học, phát hiện khuôn mặt của họ đều biến mất. Chỉ có ít khuôn mặt của một số bạn nữ vẫn như nguyên. Nhưng vấn đề nghiêm trọng là, cứ khi đi vào lớp học, miệng của tất cả mọi người cứ như bị hạ chú. Chỉ khi thử thảo luận quy tắc của Ngọc, thì không thể phát ra tí âm thanh nào. Mọi người thử dùng từ thay thế. Cuối cùng xác nhận, chỉ có thể dùng những từ liên quan đến lớp học để thay thế. Quy tắc mới này đến quá đột ngột. Là học sinh phải có dáng vẻ của học sinh. Đây vốn là một câu trong trường học, vô cùng dễ thấy. Nhưng khi đi học lại để thi lại, câu châm môn này có sự áp bức và âm trầm không thể miêu tả được. Từ trước tôi đã từng nói, học sinh nên có dáng vẻ học sinh, nhưng có những học sinh lên lớp không chịu chăm chỉ học tập. Tan học còn muốn làm sằng làm bậy. Nếu không phải dì quản lý nói với tôi còn không biết có người giấu giáo viên. Cố tình kêu gọi người khác lén chơi bút tiên. Bút tiên, hiện tượng và cấm kỵ của thế giới này, rõ ràng không phải là do con người thực hiện. Chẳng nhẽ có người đang chơi bút tiên. Thả ra ác quỷ sao? Rốt cuộc là ai triệu hồi bút tiên? Bút là tìm từ phòng ký túc xá của chúng tôi, nhưng vốn là thuộc từ phòng của nữ sinh. Dì quản lý chắc hiểu rõ vấn đề này. Giáo viên này không hỏi thẳng chúng tôi. Trong lòng chắc cũng có tính toán, nhưng hà cớ gì phải nói chuyện này trước tất cả các học sinh. Chỉ khi kẻ triệu hồi bút tiên đang ở ngay trong lớp học này. Trạng thái của bạn nữ này không đúng. Tôi nhớ là cậu ta tên là Mộng Nguyệt. Chẳng lẽ là cậu ta triệu hồi bút tiên? Nếu trong số các em có ai biết là ai làm ra cái trò quái quỷ này, ngày mai trước giờ tự học buổi tối nói cho tôi. Nói càng sớm, hậu của càng ít. Cảm xúc của Mộng Nguyệt rất không ổn định. Cậu ta cứ luôn khóc, nói bản thân rất sợ hãi. Cậu ta còn nói cái gì nữa? Có nhắc đến chuyện bút tiên không? Không có, tôi hỏi rồi, cậu ta không muốn nói. Thử cái này xem, đầu bếp nói là sản phẩm mới, uống rất ngon. Cậu là... Chúng ta cùng một lớp, tên tôi là Ngô Ngạn. Ồ, xin lỗi, tôi không nhận ra. Mau nếm thử đi. Cảm ơn cậu. Hôm nay tôi thấy bạn khóc suốt. Có gặp chuyện gì phiền phức không? Không có gì, chỉ là do việc học hành. Điểm của tôi cũng không tốt. Ngô Ngạn nghĩ đến lúc mình đi học, cũng có cảm giác giống với Mộng Nguyệt. Cô ấy nói với Mộng Nguyệt về nỗi sợ hãi của mình khi học, sợ điểm thấp bị bố mẹ mắng, lo lắng không vào được đại học năm. Dần dần, Mộng Nguyệt cảm thấy như tìm được bạn thân. Lời nói cũng từ từ trở nên nhiều hơn. Hai người nói chuyện một lúc, Ngô Nhạn nhìn thời gian. Đi thôi, đến giờ vào học rồi. Tôi không muốn quay lại lớp học. Tại sao? Bút tiên đã giúp tôi xem rồi, tuần này tôi sẽ bị đuổi đi. Cái gì? Bút tiên còn nói 3 ngày nữa tôi sẽ chết. Ngay khi Mộng Nguyệt và Ngô Ngạn nói xong chuyện ở phòng ăn, sau câu cuối cùng thì chạy ra khỏi phòng ăn. Cho đến khi buổi tối tự học kết thúc, Mộng Nguyệt vẫn không xuất hiện, và giáo viên nữ cũng giống như không nhìn thấy cái ghế trống trong góc. Hoàn toàn không đề cập đến sự biến mất của Mộng Nguyệt. Hai câu nói này của Mộng Nguyệt trước sau có chút xung đột. Có lẽ vì bị đuổi dẫn đến cái chết của Mộng Nguyệt. Không đúng, nếu vậy, tại sao phải đặc biệt đề cập đến một tuần? Nếu như Mộng Nguyệt chết là vì bị đuổi học, vậy chuyện cậu ta bị đuổi, sự cần thiết cũng xảy ra trong giới hạn của câu thứ hai. Trong thời gian cũng là 3 ngày.
1 tuần trong lời tiên tri đầu tiên, có phải hơi thừa không? Thực ra tôi nghĩ đợi đến ngày mai, 2 lời tiên tri này sẽ được ứng nghiệm, có thể là một, cũng có thể cả hai đều sẽ xác minh. Cũng đúng, cây bút trong tủ là lúc đổi ký túc xá. Trước đây đã bỏ vào rồi, thời gian Mộng Nguyệt triệu hồi bút tiên, không muộn hơn đêm qua. Ngày mai là ngày cuối cùng. Bút tiên không nên phạm phải sai lầm logic này. Nhưng tại sao lại đưa ra 2 đoạn câu trả lời khác nhau? Mẹ ơi, phòng vệ sinh hành lang đều là học sinh không có mặt. Quay lại nhìn các người, tôi lập tức cảm thấy mắt mình thoải mái hơn nhiều. Điều này là bình thường, lão cung, nguyên nhân chính vẫn là vì tôi đẹp trai, đúng. Còn nữa, đừng có gọi tôi như thế được không? Tất cả đều do những người sống trước đây để lại phải không? Đây là ai kẹp trong đó? Cô giáo này nói chuyện cũng quá khó nghe. Đây đều là sỉ nhục nhân cách. Hay là cô ta quá mỏng manh? Nếu giáo viên của tôi nói điều đó khi tôi còn đi học, ông đây đã sớm nằm ầm lên rồi. Ý cuối cùng của cô ta là sao? Là bút tiên. 3 người họ đọc lại cuốn nhật ký, từ từ lộ ra một chút manh mối. Hình ảnh trong cuốn nhật ký này, trước đây hẳn là cũng ở trong ký túc xá này. Trước đây tôi đã lật bảng tên ở cửa. Cái tên lộ ra vừa vặn tên là Lý Tiểu Lệ. Có thể 4 cô gái trong cuốn nhật ký này không chỉ là bạn tốt, vẫn còn sống trong cùng một ký túc xá. Đó chính là ký túc xá này. Từ Nguyệt đó có phải là Mộng Nguyệt không? Chỉ còn một vấn đề. Không biết tại sao, tôi mơ hồ cảm thấy vấn đề này rất quan trọng. Thậm chí sẽ liên quan trực tiếp đến việc chúng tôi có thể qua ai hay không. Tôi là ai trong cuốn nhật ký này? Các người cảm thấy Ngọc này thật sự chỉ là tuân thủ quy tắc, có thể sống qua 3 ngày không? Hiện tại có quá ít manh mối, hỏi loại câu hỏi này không có ý nghĩa gì. Ngày mai sau khi thức dậy chúng ta sẽ tháo bảng tên ra. Trước tiên hãy tìm xem 2 cô gái kia là ai, xem có thể tìm thấy manh mối từ lời của họ hay không. Điều thứ hai, chính là xem lời tiên tri của Mộng Nguyệt rốt cuộc có thể nghiệm chứng được không. Các người nói Mộng Nguyệt ngày mai nếu thật sự chết, sẽ là bị ai giết? Đừng nói chuyện. Thế mà có trực đêm. Mà nó, đừng nói chuyện nữa. Ngủ đi. Thứ đó có thể sẽ quay lại sau. 10:05, tính thời gian. Quản lý ký túc xá hẳn là 10 giờ đúng ra kiểm tra phòng. Lúc 10 giờ, quản lý ký túc xá không lên lầu. Nói cách khác, cô ta chỉ kiểm tra ký túc xá nữ một lần.